Có thể bạn chưa biết đây là Kobe, là một chú mèo lông ngắn được mệnh danh là con mèo có đôi mắt đẹp nhất trên thế giới. Kobe sở hữu cặp mắt màu xanh thuần khiết, trong veo không tì vết, cùng bộ lông trắng muốt như tuyết và chiếc mũi hồng đáng yêu. Chính vẻ đẹp ấy đã giúp Kobe nhanh chóng nổi tiếng trên mạng xã hội. Chỉ trong một thời gian ngắn, những bức ảnh đăng trên Instagram trở nên viral. Kobe đã trở thành một trong những chú mèo thành công nhất trên mạng xã hội, sở hữu nhiều người hâm mộ nhất và cũng được đánh giá là con mèo có đôi mắt hút hồn nhất thế giới.